Hello mọi người, chào mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Thái Chí TV. Thì ngày hôm nay mình sẽ thực hiện một clip, đó là làm một món mì xào thật hay cho mọi người xem. Mọi người thấy clip mình hay, đừng quên để lại một like và một subscribe, bấm cái kênh ủng hộ mình nhé. Thì hiện tại thì mình đang có mặt ở nhà, thì mọi người tiến vào clip thôi, let's go. A few moments later.
Ok các bạn, clip của mình đã là kết thúc. Mọi người thì thấy clip mình hay thì đừng quên để lại một like và một share và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở clip tiếp theo. Bye bye.